khơi khi mà trời đang sông bão, vấp ngã lại đứng lên không sao. Ước mơ đang xây đắp còn dang dở nên ta vẫn cứ đi vì tuổi trẻ còn đang thở. Tuổi trẻ đời người có bao nhiêu, chỉ có 20 năm lấy đâu ra mà nhiều. Vì cuộc đời ta sống chẳng đầy đủ và luôn thiếu, phải tự lập từ bé vì chẳng được ai nuông chiều. Ta đi để ta là ai trong cuộc đời, không có thắng hay thua cũng chỉ là trong cuộc chơi. Không phải hát nghe chỉ muốn người ta thuộc lời để biết mình lớn rồi nên là bạn không thuộc tôi. Thiếu thuộc Hà Nội buồn đâu là còn chẳng ta, trên ta vẫn cứ dậy dù có mưa hay nắng hạn. Giữa trời đông giá rét hai đâu khi có băng tan và bất kể ngày đêm đừng như ngày trăng.